Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina như mọi khi, căn nhà nhỏ đã thức dậy từ rất sớm. Sakina đã dậy. Hakan cũng đã dậy. Không khí buổi sáng hôm nay không quá ồn ào, nhưng trong từng cử động của Sakina vẫn có thể thấy rõ sự bận rộn quen thuộc. Vừa bước vào, nhiếp ảnh gia lên tiếng. Xin chào. Sakina đáp lại rồi nói ngay. Tôi sẽ đưa Hakan về nhà. Sau đó, cô nói thêm. Chúng ta hãy đến nhà Ali. Chúng ta đến đó để cầu nguyện. Có lẽ Sakina muốn đến thăm gia đình Ali. Cũng có thể cô muốn hỏi thăm sức khỏe của mọi người sau những ngày liên tục xảy ra chuyện. Nhưng trước hết, cô vẫn phải chuẩn bị cho Hakan. Sakina cúi xuống nói với con. Chúng ta thay quần áo đi nhé, con yêu. Giọng cô rất nhẹ. Đó là cách Sakina nói với Hakan trong hầu hết những ngày bình thường. Dù bản thân có bao nhiêu điều phải lo, khi quay sang con, giọng cô vẫn mềm lại. Một lúc sau, Sakina hỏi nhiếp ảnh gia. Sức khỏe của dì ổn chưa? Nhiếp ảnh gia đáp rằng dì vẫn đang nằm viện theo dõi. Nghe vậy, Sakina không nói nhiều. Nhưng sự im lặng ấy cũng đủ cho thấy cô vẫn đang lo. Sau đó, Sakina bước ra khu vườn. Khu vườn ấy vẫn là nơi cô để tâm nhất mỗi buổi sáng. Cô nhìn những luống ớt rồi nói. Tôi phải tưới ớt mỗi ngày. Một câu rất đơn giản. Nhưng với Sakina, đó không chỉ là việc tưới cây. Đó là cách cô giữ cho cuộc sống của mình không bị đứt đoạn. Sau khi tưới xong, Sakina quay vào nhà dọn dẹp. Trong lúc làm việc, Hakan lại quấn lấy mẹ. Sakina dịu dàng nói. Đợi một chút, con yêu. Rồi cô nhắc. Đến nhà Ali nhé. Trước khi ra khỏi nhà, Sakina vẫn không quên nhìn lại từng góc nhỏ trong căn phòng. Với cô, mỗi lần rời nhà đều không đơn giản chỉ là khóa cửa rồi đi. Và trong lòng Sakina, lúc nào cũng có một cảm giác phải vội, phải lo, phải tính trước mọi chuyện. Nhưng hôm nay, cô vẫn muốn đi. Và cũng có lẽ vì Sakina cần một nơi có người thân quen để cùng ngồi xuống, uống một ly trà và cầu nguyện. Đó không phải một chuyến đi vui chơi. Nó giống một cách để những người đang mệt mỏi tìm đến nhau trong một ngày còn quá nhiều điều chưa chắc chắn. Một lúc sau, Sakina bế Hakan cùng nhiếp ảnh gia lên đường. Con đường đến mảnh đất của Ali vốn đã quen thuộc. Nhưng mỗi lần đến đó, Sakina lại nhìn thấy một khung cảnh khác. Vì vậy, trên đường đi, Sakina có lẽ cũng không biết hôm nay mình sẽ gặp một khung cảnh như thế nào. Không ai biết trước. Và hôm nay, khi Sakina bước vào căn lều, Ali lập tức lên tiếng. Chào mừng hai mẹ con đến đây. Sakina nhìn Ali rồi hỏi. Anh vẫn ổn chứ? Nhìn anh có vẻ không khỏe. Ali đáp. Không có gì đâu. Nhưng gương mặt anh lại không giấu được sự mệt mỏi. Anh quay sang Hakan. Con muốn uống nước à, con trai? Rồi Ali ngồi xuống, chậm rãi nói. Đầu gối tôi đau quá, nên tôi phải ngồi xuống. Câu nói ấy cho thấy cơ thể Ali đã quá tải. Những ngày qua, anh làm việc gần như không nghỉ. Rồi lại đối mặt với những cuộc tranh cãi không dừng giữa mình và Parisa. Ali nói tiếp. Tôi đã đổ lại nền nhà rồi. Tôi phải làm một căn phòng tạm. Thời tiết sắp trở lạnh rồi. Đó là điều khiến Ali sốt ruột. Căn nhà chính còn lâu mới hoàn thành. Cả gia đình vẫn phải có một căn phòng tạm để trú lại. Ali lại nhắc đến bệnh viện. Hôm qua tôi đã đến bệnh viện. Tình trạng bệnh nhân đã tốt hơn. Tin ấy khiến không khí nhẹ hơn một chút. Sakina nhìn quanh rồi hỏi. Parisa đâu rồi? Câu hỏi ấy lập tức kéo câu chuyện trở lại nỗi mệt mỏi lớn nhất của Ali. Ali nói.
Hôm qua Parisa và mẹ cô ấy đến đây gây rắc rối, làm mọi thứ trở nên hỗn loạn. Chúng tôi đã cãi nhau. Anh im lặng một chút rồi nói tiếp. Tôi mệt mỏi lắm rồi. Tôi phải đi làm thủ tục ly hôn. Ali không còn nói như một người chỉ đang giận nhất thời. Giọng anh lúc này giống như người đã suy nghĩ rất nhiều. Anh nói, Parisa nói rằng mảnh đất và căn nhà phải đứng tên cô ấy. Tôi không đồng ý. Tôi không tin tưởng Parisa. Tôi sẽ không bao giờ để căn nhà đứng tên cô ấy. Đó là nỗi sợ của Ali. Khi căn nhà mới chỉ bắt đầu có hình hài, chuyện đứng tên đất và nhà lại trở thành một ranh giới mới giữa hai vợ chồng. Sakina nghe vậy liền nói rất nhẹ. Tôi không muốn can thiệp vào cuộc sống của anh. Nhưng tôi cũng không muốn hai người phải chia tay. Sau đó, thấy Ali vẫn đau, Sakina bước ra ngoài giúp anh làm việc. Cô nhìn quanh mảnh đất rồi nói, nhà của anh nhìn rộng quá. Anh có cả một căn nhà với phòng khách, phòng ngủ, nhà bếp, phòng tắm và nhà vệ sinh. Trong mắt Sakina, mảnh đất của Ali có lẽ là một điều rất đáng mơ ước. Đó cũng là thứ Sakina vẫn mong có được cho mình và các con. Ali giải thích, đây là căn phòng tạm mà tôi đang xây. Một căn phòng tạm thôi. Nhưng với hoàn cảnh của họ lúc này, nó lại quan trọng như một ngôi nhà thật sự. Sau khi giúp được một lúc, Sakina quay vào lều. Hakan cần uống sữa. Cô bế con lại gần rồi nói, lại đây uống sữa một chút nào, con yêu. Hakan ngoan ngoãn ở bên mẹ. Còn Sakina quay sang nhiếp ảnh gia, lại đây uống trà với tôi. Bên ngoài, Ali vẫn tiếp tục làm việc. Sakina bước ra gọi, Hakan sắp đi rồi. Ali, lại đây uống trà với tôi. Giữa những lo lắng về ly hôn, lời mời uống trà ấy nghe rất đời thường. Nhưng chính sự đời thường đó lại khiến khung cảnh dịu xuống. Một lúc sau, bà Ilda quay về. Bà bước vào và nói, xin chào. Sakina đáp, chúc sức khỏe. Bà Ilda nói, cảm ơn. Sau đó, mọi người quay vào lều. Ali lại nhắc đến tiền. Tôi vẫn chưa trả tiền công cho những người thợ. Câu nói ấy kéo mọi người về thực tế. Và Ali vẫn phải nghĩ cách xoay sở. Bà Ilda nói, có lẽ lưng tôi sẽ lại đau. Ali hỏi, bà nhớ giữ gìn sức khỏe nhé. Bà đã chuẩn bị bữa trưa chưa? Bà đáp, rồi. Không lâu sau, mẹ Ali cũng quay về. Sakina thấy bà liền nói, chào bà, vào đây ngồi đi. Mẹ Ali nhìn Hakan, giọng trở nên dịu hơn. Lại đây với bà nào, cháu yêu.
Sakina lúc này lấy món quà mình mang theo ra. Đó là một chuỗi tràng hạt từ Kabbala. Cô đưa cho mẹ Ali và nói, tôi mang chuỗi tràng hạt này từ Kabbala về cho bà. Mẹ Ali nhận lấy, rất xúc động. Cảm ơn con rất nhiều. Món quà ấy không lớn, nhưng trong hoàn cảnh này, nó mang một ý nghĩa rất riêng. Nó là lời cầu nguyện, là sự quan tâm. Lúc Sakina đặt món quà từ Kabbala vào tay mẹ Ali, mọi thứ bỗng khác đi. Không còn là một vật có giá trị vật chất. Đó là một món quà mang theo niềm tin, mang theo lời cầu mong bình an. Và có lẽ cũng mang theo mong muốn rất lặng lẽ của Sakina, mong cho những người trong căn lều này bớt khổ hơn. Mẹ Ali nhận món quà bằng sự xúc động rất thật. Bà không cần nói nhiều. Chỉ một lời cảm ơn thôi cũng đủ cho thấy bà hiểu tấm lòng của Sakina. Ali nhìn Hakan rồi nói, mang nước cho Hakan đi. Sau đó, mọi người cùng ngồi xuống ăn trưa. Bữa trưa hôm nay không phải một bữa ăn quá đặc biệt, nhưng nó có một cảm giác rất khác. Sakina ở đó, Hakan ở đó. Ali, bà Yuda và mẹ Ali cùng ngồi trong căn lều đang dựng tạm trên mảnh đất mới. Không còn tiếng cãi nhau, chỉ có tiếng người gọi nhau ăn cơm. Và cảm giác ấm áp rất hiếm hoi trong những ngày đầy biến động. Có lẽ đây là điều mà ai cũng muốn nhìn thấy. Một khoảnh khắc mà mọi người có thể tạm quên những áp lực ngoài kia. Sự yên ổn ấy càng quý hơn vì nó không xuất hiện thường xuyên. Ở mảnh đất này, hầu như ngày nào cũng có việc phát sinh. Vì vậy, một bữa trưa không bị phá vỡ bởi tranh cãi bỗng trở thành điều rất đáng nhớ. Sakina ngồi đó như một người khách, nhưng cũng giống một người trong nhà. Cô biết tự mình đứng dậy phụ việc. Sự có mặt của cô khiến căn lều hôm nay bớt gắt hơn. Ít nhất trong khoảnh khắc ấy, Ali không phải chỉ nói về nợ nần và ly hôn. Bà Yuda không phải chạy tới chạy lui một mình. Mẹ Ali cũng có thể mỉm cười với Hakan và nhận một món quà từ Sakina. Kể cả người đang ghi lại câu chuyện này, có lẽ cũng mong họ có được một hạnh phúc bình dị như vậy. Sau khi ăn trưa xong, Sakina đứng dậy. Tôi sẽ rửa bát. Đó là thói quen của cô. Dù là khách, Sakina vẫn luôn muốn phụ giúp. Một lúc sau, mẹ Ali nói, tôi sẽ đi dự lễ. Ali dặn, cẩn thận nhé. Sau khi mẹ Ali rời đi, bà Yuda cũng nói, chiều nay tôi phải đến bệnh viện. Ali nhìn bà định để cháu ở đây một mình sao? Rồi anh quay sang Hakan, giọng dịu xuống. Lại đây ngồi bên cạnh bố, con yêu. Sakina nói, chút nữa Hakan sẽ ngủ thôi. Đừng lo lắng. Ali nhìn thời tiết rồi nói, thời tiết vẫn còn ấm. Lát nữa hãy đi. Sau đó, Ali cùng Sakina bước ra ngoài mảnh đất. Trước mắt họ là căn nhà còn dang dở. Đây là mảnh đất mà Ali đã mất biết bao công sức để xây dựng. Anh đã bán xe, đã làm việc đến đau đầu gối, đã thức dậy từ sáng sớm. Còn với Sakina, đây có lẽ là hình ảnh của một điều cô cũng luôn mong ước. Giữa Ali và Sakina vẫn có một sự gần gũi rất khó gọi tên. Không cần nói quá nhiều. Cách cả hai cùng đứng nhìn mảnh đất, người ta có thể cảm nhận rằng Ali vẫn rất quan tâm đến Sakina. Và Sakina cũng không xa lạ với những nỗi đau mà Ali đang trải qua. Một lúc sau, hai người quay lại căn lều. Sakina gọi, Hakan, uống sữa đi. Cách Sakina gọi Hakan rất dịu. Trong cuộc sống có quá nhiều tranh cãi, một đứa trẻ vẫn có thể kéo mọi người trở về với điều đơn giản nhất. Phải sống sao để con trẻ được bình an. Ali lúc này lại nhắc đến người bệnh. Bệnh nhân có thể nghe thấy mọi thứ. Bà Yuda khẽ nói, cầu Chúa phù hộ cho chúng ta. Ali đáp, chúng ta sẽ cùng nhau đến bệnh viện. Và ngày hôm nay khép lại bằng một cảm giác lặng lẽ như thế. Với Sakina, dù hôm nay đến như một vị khách, nhưng giữa tất cả những điều ấy, vẫn có một bữa trưa ấm. Có lẽ trong cuộc sống của Sakina và Ali,
Hạnh phúc không phải lúc nào cũng là điều lớn lao. Đôi khi, nó chỉ là một ngày không có cãi vã, một lời hỏi thăm sức khỏe và một hy vọng rất nhỏ rằng ngày mai mọi chuyện sẽ bớt nặng nề hơn hôm nay.